No entiende, pero le rayan. ¿Qué le pasa? Korea Movie Database. Đây là Bogota, thủ đô của Colombia. Vì từng là nơi của các trùm ma túy, cảnh sát và chó nhiệm vụ ở đây vô cùng nghiêm ngặt. Chỉ tin vào một lời của cha mà theo đến tận đất khách quê người Colombia. Gokhi trông có vẻ thật khờ khạo. Chính phủ Hàn Quốc cạn kiệt đô la nên đã phải yêu cầu gói cứu trợ của IMF và hàng triệu người đã mất việc làm. Ngay cả trong tình huống khó khăn, người cha vẫn có một kế hoạch kiếm tiền ở đây để được cấp visa, rồi sau đó sẽ đến Mỹ. 콜롬비아 지리교과서 단 한 줄의 설명은 그냥 커피의 나라다. 고기야, 네 아버지 믿지? 그러고 알지? 아싸라비아 콜롬비아다. Gia đình Gokhi đang đi qua khu vực 1 nguy hiểm nhất Bogota để đến khu nhà giàu số 6, nơi có nhà của trung sĩ Park. Người đàn ông này có gì đó rất đáng ngờ. Người cha theo bản năng cảm nhận được nguy hiểm và khóa cửa lại, nhưng tên cướp đã đập vỡ cửa sổ. Ông cố gắng hết sức để giữ chiếc túi, nhưng trước họng súng thì đành bất lực. Nhưng đúng lúc đó, Gokhi không chút sợ hãi đuổi theo tên cướp. Nhưng chẳng được bao xa thì cậu đã nhanh chóng kiệt sức. Người đàn ông mà cha cậu tin rằng sẽ giúp đỡ vô điều kiện vì họ từng là đồng đội trong chiến tranh Việt Nam chính là trung sĩ Park. 그때 아버지 덕에 죽다 산 쫄따구가 콜롬비아에서 크게 성공했다고 했다. Ông ta là doanh nhân thành đạt nhất trong số những người Hàn nhập cư ở Colombia. 그것도 피를 나는 전우 아닌가? 어? 예. 그때 내가 누구 때문에 죽을 뻔했는데 이진규? 기억 안 나요? 아, 나 뛰다 죽겠네. 아, 대쇼. 그거는 아, 아들. 너 말이요. 그거 뭐 쫓아가면 안 돼. 그러다 일 나는겨. 여긴 한국 아니야. Nơi này là chợ San Andresito. 산 안드레시토의 한국인들은 평화시장에서 옷을 가져와 판다. 하지만 물건을 제때 받으려 콜롬비아의 부패한 세관과 연줄이 닿아야만 한다. 세관 출신의 장인을 둔 박병장은 그들과 패밀리다. Trung sĩ Park đã kết hôn với một phụ nữ Colombia có liên hệ với cartel và những người Hàn Quốc. Nếu muốn mang hàng từ Hàn Quốc sang thì không một ai được làm phật lòng trung sĩ Park. 난 박병장이 월남에서 아버지에게 큰 신세를 졌다. Cứ như thế, trung sĩ Park đã hành xử như kẻ đứng đầu của các thương nhân Hàn Quốc. Gokhi bắt đầu làm việc dưới trướng trung sĩ Park, và trung sĩ Park cũng rất hài lòng với một Gokhi lanh lợi. Dần dần cậu đã quen với cuộc sống mới như vậy, nhưng tiếng súng đã cho cậu biết nơi này là nơi nào. Rồi bằng cách này hay cách khác, 3 năm đã trôi qua, và Gokhi chào đón thế kỷ 21 tại Colombia. 약은 안 된다. 한국으로 돌아가야 하니까. 빠르뉴. Một ngày nọ, trung sĩ Park kể lại câu chuyện về việc ông ta đã đến Colombia như thế nào.
개짜로 싹 다 긁어 모아가지고 그거 들고 내가 콜롬비아 들어온 거 아니오? Người đàn ông này là Alejandro. 보고타 소문엔 카르텔과도 가깝다고 한다. 저 둘은 동업자의 죽고 못 사는 절친. Hai người trông có vẻ thân thiết, 여기서 협작지령. nhưng thực ra họ duy trì mối quan hệ bạn bè là vì công việc. Chịu đựng giỏi ngay cả trong những tình huống nhục nhã chính là chiến lược sinh tồn của trung sĩ Park. 따라오면서 시시해 쪼개면서 노래를 부르는겨. 라꾸까라짜 라꾸까라. 나씨. 너그 라꾸까라짜가 뭔 뜻인지 아는겨? 바퀴벌레. 고키야. 네. 나는 딱 보면 알아. 넌 달러. 네 아버지하고 다르고 여기 한인들하고 다르고 믿을만 하단 말이오. 너는 믿을 수 있는 놈이야. 게다가 근성도 있고. Không lâu sau, trung sĩ Park giao cho Guk-hee một việc quan trọng. 방군을 피하고 결의 관문을 통과해서 물건을 빼내오려면 노하우가 필요하다. Đó là việc vận chuyển hàng hóa từ Hàn Quốc đến Bogota một cách an toàn. Chính trong quá trình đó, cậu đã gặp một người kỳ cựu, nhà môi giới Su Young. 얘 뭐야? 저 박장수 사장. Anh ta là một người đàn ông đầy tham vọng. Ban đầu đến đây với tư cách sinh viên trao đổi rồi định cư lại ở Bogota. Anh ta là nhân vật số 2 trong thị trường buôn lậu của người Hàn, chỉ sau trung sĩ Park. 부산항을 출발한 컨테이너는 태평양을 건너서 여기 부에나벤투라 항구로 온다. 하면 Cứ như vậy, mỗi khi có chỉ thị của trung sĩ Park, 딱 1%. Guk-hee lại đi một quãng đường dài 저 사람의 và cậu dần dần xây dựng được lòng tin của ông ta. 문이 열린. 아브라카다브라. Thỉnh thoảng cũng có những ngày ngoại lệ. Nó là khi bị một quân nhân chưa kịp lo lót chặn lại kiểm tra. 룰에도 예외는 있다. 저 국인데요. 차가 나왔는데 경찰인지 세관인지는 모르겠습니다. 뭔 날이야? 내가 갈 테니까 무조건 기다려. 예. Que abra y se baje del vehículo. Hermano, ahí no hay nada. Cảm thấy như thể sắp bị tịch thu hết hàng hóa, Guk-hee liền lái xe bỏ chạy. Nhưng cảnh sát truy đuổi rất ráo riết. 아버지는 무능력, 엄마는 무기력했다. 박 병장은 나를 믿는다고 했고 난 박 병장 눈에 꼭 들어야 한다. Guk-hee bị cảnh sát bắt đi, nhưng trung sĩ Park đã giúp cậu được thả ra dễ dàng. 풀려날 수 있었다. 되는 일도 없지만 일어나. 집에 가자. 또 안 되는 것도 없는 나라. 아싸라비아 콜롬비아. Su Young cũng có những đàn em làm việc cùng, 와가지고 뭐 탱자탱자. nhưng Su Young lại chăm sóc cho Guk-hee nhiều hơn các đàn em. 와가지고 뭐 Và đám đàn em tỏ ra không hài lòng về điều đó. 천천히 해. Một đêm nọ, chu sĩ Park gọi riêng Guk-hee ra và nói một câu chuyện kỳ lạ. 동생들은 다 업보에 따라서 저 바닥에서부터 저기 하늘까지 육도를 빙빙 돈다는 말인데, 근데 이 나라가 딱 그 자체인겨. 에? 네 사는 1구역부터 2, 3, 4, 5, 6구역까지. Khu vực 6, nơi chỉ dành cho người giàu. 그래. 우리 조카는 꼭 살아남아서 이 6구역까지 와라. Nghe những lời này, Guk-hee cảm thấy tham vọng của mình bùng cháy. Sau khi vượt qua khủng hoảng, quy mô kinh doanh buôn lậu của trung sĩ Park ngày càng lớn mạnh và thu nhập của Su Young và Guk-hee cũng tăng lên tương ứng với số lượng xe tải. Ngoài ra, vì tiền hối lộ cũng nhiều hơn nên họ có thể thân thiết với chính quyền hơn bao giờ hết. Và họ dần trở nên có quyền lực. 야, 저 국회 아니냐?
수영이 형이야, 박 사장님. Rồi một ngày nọ, đàn em của Su Young đề nghị hãy thử buôn lậu mà không cho Trung Sĩ Park biết. Nhưng cảnh tượng này đã bị cháu trai của Trung Sĩ Park theo dõi. 이거는 수영이 형 계획이야. 너 수영이 형 몰라? 수영이 형이야. 너도 매장 하나 해야 될 거 아니야. 너 언제까지 시다만 하고 있을래? 형, 내가 언제까지 시다만 하고 있어? 언제까지? 시다? 이 나라가 1년 365일 봄날인데 오리털 바카를 어떻게 팝니까? 그러니까요. 타타코아 사막에서 보일러 팔고 남극에서 냉장고 팔자는 건데. 야 사막 밤 되면 존나 추워. 그러면 남극은 다 음식 얼려서만 먹어? 냉장. 상 같은 거구나 형님 그쪽. 오, 맞네. 박병장은 그냥 물건을 파는 거고 나는 새로운 가치를 파는 거야. 씨발 새로운. Su Young muốn vượt mặt Trung Sĩ Park và chiếm lấy thị trường kinh doanh ở Bogota. 아휴, 니들이 국기 반만 닮았으면 좋겠다. 말씀하실 때마다 쿠키 그러시는데요. 솔직히 제가 개식으로 사람을 비교를 하시면은 저 개인적으로 좀 상처를 많이 받게 되거든요. 그게. 특히 그 새끼가 가만 보면요. 그 나이도 어린 새끼가 존댓말인지 반말인지 존나 애매하게 해서 기분 나쁘게 하는 게 좀 있거든요. 아 근데 걔가 또 그렇게 나쁜 애는 아니야. Đúng lúc đó, Guk Hee đến tìm và Su Young khuyên cậu hãy cẩn thận với Chu Sĩ Park. 야 너한테도 그거 이불 속에 빤스 숨기고 들어왔던 그 얘기 해줬어? 평화시장 가지고 그냥 Anh ta còn cho biết những lời tâm sự của Trung Sĩ Park cũng đều là dối trá. 야 씨발 완전 다 구라야. 페루에 병아리 감별 사러 왔다가 사고 치고 콜롬비아로 흘러 들어온 게 박병장이야. 박장수 밑에서 시작해서 잘 됐다는 사람 들어봤어? 없어. 믿음을 먼저 주고 쓸모를 챙겨. 근데 그 쓸모가 다 하잖아? 완전 그 쫑이라고. 꼭 살아남아서 이 6구역까지 와라. 야 국희야, 네가 1구역 벗어날 수 있을 것 같아? 못 벗어나. 절대로. 국기는 수영이한테 왜 보낸 거예요? 떠봐야지. 수영이를? 아니 국회를. 통관할 때 지 물건을 몰래 섞어서 들고 올게요. 그 오렌지색 딱지가 붙은 박스요. 국회 네가 책임지고 나한테 가져와라. 형이 너한테 제안을 하나 해볼까? 야 씨발 믿긴 누굴 믿어. 어쨌거나 수영이 그 새끼도 보고타까지 물건은 갖고 들어와야 될 거 아니오. 그럼 걔가 누굴 꼬실 것 같아? 국기 못 믿는구나. 넌 누굴 믿고 그러냐? 나는 삼촌을 믿지. 날 믿는다고? 아멘. 씨. 어이 고맙네. 응? 님이 씨발 귀신을 속여라 이 새끼야. 넌 누굴 믿고 그러냐? 야 씨발 믿긴 누굴 믿어. 내가 언제 형 믿으러 가디? Không lâu sau, 수영이 형 말이 nhờ sự giúp đỡ của Guk Hee, 사업은 적중했고 dự án của Su Young đã thành công mỹ mãn 몸에 열광했다. và Guk Hee ngày càng có chỗ đứng vững chắc hơn đối với Colombia. Khu vực 6 vẫn là một câu chuyện xa vời. 시작했다. 하지만 품질을 따라올 수 없었다. 뭐 대단한 건 아니고요. 수영이 형은 영리했다. 안정적인 밀수를 위해 세관에 줄을 대야 했고 큰 몫의 지분을 박병장에게 상납했다. 박병장은 없었다. 한국인들은 밀수로 물건을 들여왔듯 밀수로 돈을 내보냈다. 는 돈이 계속 돈 홍콩 다시 한국으로 그렇게 세탁돼서 보내졌다. 아 형, 예전부터 좀 궁금했는데 형은 한국에 왜 안 돌아갔어? 야 왜 돌아가? 돌아가면 족밥 될 게 뻔한데 여기는 존나 생명력이 넘쳐 흐르. 이게 바로 기회의 땅이야. 꿈이 어딨어? 형은 있잖아. 이 콜롬비아에 졸라 폼나는 쇼핑몰 하나 올리는 게 내 꿈이다. 남미 애들이 환장할 만한. 저기 하늘까지 6도를 빙빙 돈다는 말인데 근데 이 나라가 딱 그 환장할 만한. 어쭈 안 믿겨? 너 새끼 언제까지나 형이 그럼 오리털이나 밀수하고 그럴 줄 알았냐? 어? Cứ như vậy, vào một ngày, khi đang buôn lậu số lượng hàng ngày càng nhiều, vẻ mặt của những người lính đã nhận hối lộ mỗi ngày trong nhiều năm trở nên nghiêm nghị. 저 새끼 왜 저래? 베레스! Và họ đột nhiên chĩa súng vào. Liệu ai đang đứng sau những người lính này? Hey, tranquilos, tranquilos. Bajen las armas y hablemos.
liệu Su Young và Cookie có thể bình an đi qua đây và bảo vệ được hàng hóa của mình không?